Anh chị em thân mến, hôm nay chúng ta cùng suy ngẫm về đoạn tin mừng kể lại việc Chúa Giêsu ở lại trong đền thờ khi lên 12 tuổi, được ghi chép trong Phúc Âm Thánh Luca. Đây không chỉ là một câu chuyện đơn thuần về thời niên thiếu của Chúa, mà còn mang nhiều ý nghĩa sâu sắc liên quan đến mầu nhiệm thần học, tín lý và cả bài học luân lý dành cho đời sống chúng ta. Bối cảnh và ý nghĩa của đoạn tin mừng. Robert Aaron, trong tác phẩm Những năm ẩn dật của Chúa Giêsu xuất bản năm 1960, đã phân tích chi tiết về sự kiện này với cách trình bày sống động, giúp độc giả hình dung cụ thể khung cảnh của thời kỳ đó. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất cần lưu ý không nằm ở các chi tiết phụ, mà ở lời nói của Chúa Giêsu được xem như chìa khóa để hiểu toàn bộ trình thuật. Thánh sử Luca không khẳng định đây là lần đầu tiên Chúa Giêsu theo cha mẹ lên Jerusalem. Theo Xuất Hành 23:17 và Đệ Nhị Luật 16:16, tất cả nam giới Do Thái, bất kể tuổi tác, đều phải lên Jerusalem vào 3 dịp lễ lớn mỗi năm. Tuy nhiên, sự kiện năm Chúa Giêsu lên 12 tuổi được Thánh Luca nhấn mạnh vì đây là thời điểm đánh dấu bước ngoặt trong đời sống của người, bước vào tuổi trưởng thành theo lề luật Do Thái. Lời nói của Chúa Giêsu trong đền thờ. Câu trả lời của Chúa Giêsu với Đức Maria và Thánh Giuse: tại sao tìm con, lại không biết rằng con phải ở nhà cha con sao? Là một câu nói mang đầy mầu nhiệm. Các học giả từ Charles Laurentin đến nhiều nhà thần học hiện đại đã cố gắng giải mã ý nghĩa ẩn chứa trong câu nói này. Cụm từ nhà cha con không chỉ đơn thuần ám chỉ đền thờ, mà còn bày tỏ mối tương quan đặc biệt giữa Chúa Giêsu và Thiên Chúa Cha. Đây là lời tiên báo về sứ mạng thiên sai và sự trở về cùng Cha qua cái chết và phục sinh của người. Thánh Luca cũng nhấn mạnh rằng cha mẹ Chúa Giêsu dù đã nhận biết mầu nhiệm nơi con mình nhưng vẫn chưa thể hiểu hết ý nghĩa của lời người. Điều này không phải vì họ thiếu đức tin, mà vì mầu nhiệm của Thiên Chúa vượt quá sự hiểu biết giới hạn của con người. Giá trị thần học và tín lý. 1. Dự báo về cuộc khổ nạn và phục sinh. Sự kiện Chúa Giêsu ở lại đền thờ được Thánh Luca trình bày như một hình ảnh tiên báo về 3 ngày, từ khi Chúa chịu chết đến khi sống lại. Từ khung cảnh lễ vượt qua đền thờ cho đến con số 3 ngày, tất cả đều hướng tới mầu nhiệm vượt qua mà Chúa Giêsu sẽ hoàn thành sau này. 2. Sự tự ý thức về căn tính. Từ thời niên thiếu, Chúa Giêsu đã ý thức về mối tương quan đặc biệt của mình với Thiên Chúa Cha. Ngài không chỉ thuộc về gia đình nhân loại, mà còn thuộc về vương quốc thần linh. Điều này cũng bác bỏ những quan điểm sai lầm của các nhóm tư tưởng thời bấy giờ, cho rằng Chúa Giêsu chỉ là một người thường được Thiên Chúa chọn. 3. Mối quan hệ giữa vâng phục và tự do. Dù khẳng định mối liên hệ đặc biệt với Chúa Cha, Chúa Giêsu vẫn vâng phục cha mẹ trần thế khi trở về Nazareth, làm tròn bổn phận của một người con. Điều này cho thấy sự vâng phục và tự do trong Chúa không hề mâu thuẫn, mà hoàn toàn bổ sung và làm viên mãn nhau. Bài học cho đời sống hôm nay. 1. Sống trong sự hiện diện của Thiên Chúa. Lời của Chúa Giêsu nhắc nhở chúng ta về sự hiện diện liên lỉ trong nhà Cha. Không chỉ là một nơi chốn, mà là sự kết nối thiêng liêng với Thiên Chúa trong mọi hoàn cảnh của cuộc sống. 2. Học hỏi và lắng nghe. Chúa Giêsu đã nghe và hỏi các thầy thông luật trong đền thờ. Đây là bài học quý giá cho chúng ta trong việc tìm hiểu và sống lời Chúa, biết lắng nghe, khiêm nhường học hỏi và đối thoại. 3. Ý thức về sứ mạng của mình. Như Chúa Giêsu đã ý thức về mối tương quan đặc biệt với Chúa Cha, mỗi người chúng ta cũng được mời gọi ý thức về căn tính Kitô hữu của mình, sống trọn vẹn với ơn gọi mà Thiên Chúa ban tặng. Kết luận. Sự kiện Chúa Giêsu ở lại đền thờ năm 12 tuổi không chỉ là một câu chuyện lịch sử, mà còn mang ý nghĩa thần học sâu sắc, hướng chúng ta đến mầu nhiệm khổ nạn và phục sinh của người. Qua sự vâng phục cha mẹ và sự tự ý thức về sứ mạng của mình, Chúa Giêsu đã để lại cho chúng ta bài học về việc sống trong sự kết nối với Thiên Chúa và hoàn thành sứ mạng được giao phó.
Xin cho chúng ta nhờ lời cầu bầu của Đức Maria và Thánh Giuse luôn sống vâng phục ý Chúa và trung thành với sứ mạng của mình trong đời sống thường ngày. Cảm ơn anh chị em đã đồng hành. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ những bài giảng và suy niệm mới nhất. Amen.